Chào mọi người, mình là Kira. Ở vlog này mình muốn chia sẻ với mọi người cái routine học và sử dụng tiếng Hàn hàng ngày của mình. Nhờ việc xây dựng thói quen và một chu trình học tập ổn định thì mình mới có thể duy trì việc tự học tiếng Hàn xuyên suốt một năm vừa rồi. Hy vọng là mọi người có thể tham khảo routine mà mình đã tạo ra cho việc học và sử dụng tiếng Hàn, qua đó áp dụng được vào việc học ngoại ngữ nói chung. Trước khi đi vào từng routine cụ thể thì mình có một vài điều muốn chia sẻ như sau. Thứ nhất là mình không học tiếng Hàn với mục đích ôn thi. Khác với tiếng Nhật và tiếng Anh, hai ngôn ngữ mà mình thường xuyên sử dụng cho công việc và nghiên cứu. Mình học tiếng Hàn với sở thích nên là mình không học theo kiểu ôn thi topic, ít nhất là cho đến thời điểm hiện tại. Cũng từ cái suy nghĩ này mà dẫn đến cách học của mình trong một năm vừa rồi có thể sẽ hơi khác biệt một chút. Thứ hai, đó là mình sử dụng app làm công cụ chính để học tiếng Hàn. Mình đã không hề đụng đến một cuốn sách giáo trình nào kể từ đầu tháng 9 năm ngoái, mà chỉ tập trung vào việc học qua app, đặc biệt là Lingodeer. Bên cạnh đó thì mình còn học qua Memrise và sử dụng cả Naverdict. 3. Mình luôn dành 25 phút trước bữa sáng để học ngoại ngữ. Đây là một thói quen học ngoại ngữ được mình thiết lập từ hồi còn ôn thi JLPT N1 từ tháng 4 năm 2019. Với việc hoàn thành 25 phút học ngoại ngữ từ sáng sớm thì mình có thể tập trung vào công việc khác trong ngày mà không lo về việc ngày hôm nay vẫn chưa có thời gian để học ngoại ngữ. Tiếp theo, mình thiết lập thói quen nhỏ cho việc học tiếng Hàn. Thói quen nhỏ là một công việc được lặp đi lặp lại hàng ngày và nó dễ đến mức bạn không thể không làm được. Ví dụ như là chống đẩy một cái này, hay là đọc một trang sách này. Đối với tiếng Hàn, mình tạo thói quen là 10 XP Lingodeer và 5 từ mới Memrise. Tức là hoàn thành ít nhất 10 XP tương đương với khoảng 5 cho đến 10 phút học trên Lingodeer và đạt streak hay còn gọi là chuỗi ngày sử dụng trên Memrise bằng việc học 5 từ mới mỗi ngày. Như vậy trong những ngày bận bịu tưởng chừng không có thời gian để học thì mình vẫn có thể đụng đến tiếng Hàn dù chỉ là một ít. Và chỉ chút ít đó cũng sẽ giúp mình nhớ được từ vựng hay các mẫu ngữ pháp đã học một cách lâu hơn. Và cuối cùng, mình không chỉ học mà còn sử dụng tiếng Hàn trong cuộc sống hàng ngày. Đây có thể coi là triết lý học ngoại ngữ của mình. Học là một vấn đề, nhưng nếu không thường xuyên sử dụng thì sẽ không nhớ lâu. Vậy mình sử dụng tiếng Hàn như thế nào ngay từ khi mới bắt đầu ở trình độ sơ cấp? Sau đây, mình sẽ chia sẻ với mọi người về routine của mình về việc học và sử dụng tiếng Hàn. Routine 1. Ghi ngày tháng và giờ dậy vào sổ tay. Học Hangul thì phải sử dụng Hangul. Routine đầu tiên của mình sau khi dậy đó là mở sổ planner ra, viết ngày tháng và giờ giấc mình dậy sáng hôm đó bằng tiếng Hàn. Mình tạo thói quen này từ tháng 8 năm ngoái khi mà vẫn đang còn trong giai đoạn nhớ quên bằng chữ cái Hangul. Thay vì ngồi tập viết từng chữ riêng lẻ một, mình cố gắng viết luôn các cụm từ, câu cú đơn giản đã học vào sổ tay và viết đi viết lại. Làm thế này thì sẽ giúp mình có được cái cảm giác là mình đang thực sự sử dụng tiếng Hàn trong cuộc sống hàng ngày. Routine 2. Học ngữ pháp trên Lingodeer. 25 phút học ngoại ngữ thường sẽ bắt đầu với routine 2, đó là học trên Lingodeer, cụ thể ở đây là ngữ pháp. Trong phần học, mỗi section hay là chương sẽ có một cái tab là Learning Tips, giải thích cụ thể về mẫu ngữ pháp sẽ học ở trong chương đó. Mình đã học được khoảng 80% mẫu ngữ pháp trong khóa Korean Course 2, tương đương với trình độ là Topic 2 đến 3, và đang trong quá trình ôn tập trước khi học nốt 20% còn lại. Mình liệt kê hết tất cả các mẫu ngữ pháp đã, đang và sẽ học trên Lingodeer vào đầu cuốn vở. Sau đó, sử dụng bút highlight để phân loại các mẫu ngữ pháp mới, các mẫu cần phải ôn hoặc là mẫu mà mình không cần phải xem lại. Mặc dù trên Lingodeer đã có sẵn phần giải thích ngữ pháp, nhưng mình vẫn luôn ghi lại vào vở như là một cách để ghi nhớ. Sau đó, khi làm các bài tập trên ứng dụng, mình sẽ ghi lại những câu ví dụ nào quan trọng hoặc là khó, và nếu được thì tự nghĩ ra một câu ví dụ tương tự có sử dụng cùng mẫu ngữ pháp. Mỗi lần học xong ngữ pháp, mình ôn lại bằng cách sử dụng phương pháp tái diễn đạt, tức là tự giải thích lại mẫu ngữ pháp đó bằng lời nói cá nhân, như thể mình là một giáo viên người Hàn đang dạy cho sinh viên, tất nhiên là trong trí tưởng tượng. Ngoài ra, Lingodeer cũng có một quiz cho cả từ vựng lẫn ngữ pháp. Lúc nào rảnh và cảm thấy muốn ôn lại một cách tổng thể thì mình hay chọn ngẫu nhiên từ 20 cho đến 40 từ vựng hoặc mẫu ngữ pháp để ôn. Và cách này cũng được sử dụng trong những ngày siêu bận và cảm thấy hơi lười ghi chép. Routine 3. Học từ vựng trên Memrise. Ưu điểm của Memrise nằm ở phần học từ vựng khi nó được chia theo từng chủ đề và bối cảnh, và đặc biệt là mục học cùng người bản địa khi mà các câu mẫu có chứa từ vựng mới được phát âm bởi một người Hàn nào đó. 항상 뉴스를 봐요. 그들의 엄마는 항상 뉴스를 봐요. Their moms always watch. 그들의 엄마는 항상 뉴스를 봐요. Đây là một cách học mà cá nhân mình thấy nó khá là sinh động và thú vị, giúp mình học được cách phát âm. Thế nên, với Lingodeer mình sẽ chú tâm vào ngữ pháp, còn với Memrise mình sẽ sử dụng nó để học từ vựng và các mẫu câu hội thoại. Routine 4. Học đoạn hội thoại trên Naverdict. Mặc dù đây là ứng dụng từ điển,
nhưng lại có rất nhiều nội dung hữu ích cho việc học tiếng Hàn. Ví dụ như học qua đoạn phim ngắn này, hay là Today's Korean Conversation. Ở routine 4 này thì mình sẽ vào mục hội thoại của ngày hôm nay, bật audio lên để nghe đoạn hội thoại đó, kèm theo câu dịch bằng tiếng Anh ở dưới để tiện theo dõi. Ở mỗi đoạn hội thoại thì cũng sẽ giới thiệu một mẫu ngữ pháp nào đó mà có thể là mình đã học hoặc cũng có thể chưa. Nhưng nhìn chung thì mình thực hiện routine này với mục đích chủ yếu là để tập nghe và nói tiếng Hàn dựa trên đoạn hội thoại sẵn có. Routine 5. Ghi lại những việc làm của ngày hôm nay vào sổ tay. Không chỉ là ngày tháng hay giờ bản thân dậy, mà mình còn viết những câu ngắn gọn miêu tả hành động của bản thân hay là cảm xúc cá nhân trong ngày hôm đó. Nói cách khác, đây là một dạng viết nhật ký theo kiểu rời rạc, nhưng lại là một bài đạp tốt để mình có thể bắt đầu một thói quen viết nhật ký bằng tiếng Hàn trong tương lai. Routine số 6 và cũng là routine cuối cùng, đó là ôn lại từ vựng trên Memrise hoặc Lingodeer. Đây là một routine được thực hiện trước khi đi ngủ, nhưng là không bắt buộc. Nếu như ngày hôm đó mình đã dành ít nhất 25 phút học tiếng Hàn vào buổi sáng và đã hoàn thành thói quen nhỏ, thì mình có thể skip cái routine này nếu buổi tối hôm đó cảm thấy hơi lười. Còn nếu vẫn cảm thấy có hứng học thì mình sẽ mở app ra và chơi quiz từ vựng hoặc ngữ pháp trên ứng dụng đó. Nhưng không thể tránh khỏi những cái hôm bận bịu và cảm thấy khó khăn trong việc dành nửa tiếng để học tiếng Hàn mỗi ngày. Đối với mình thì đó là đợt ôn thi và chạy deadline tháng 6, tháng 7 vừa rồi. Trong những ngày đó, tiếng Hàn sẽ được đưa xuống buổi tối. Hay nói cách khác thì routine số 6 sẽ trở thành một nhiệm vụ bắt buộc để hoàn thành được thói quen nhỏ. Bên cạnh đó thì routine 1 và 5, ghi chép tiếng Hàn vào sổ tay, vẫn sẽ luôn được duy trì đều đặn hàng ngày. Vừa rồi là tất tần tật về thói quen học và sử dụng tiếng Hàn của mình. Bên cạnh những cái routine này thì mình còn xem phim Hàn hay là xem YouTube. Mặc dù thi thoảng thôi nhưng mà cũng có thể coi là một cách tiếp xúc và học tiếng Hàn. Hy vọng vlog này sẽ giúp ích cho những ai đang muốn duy trì việc tự học tiếng Hàn một cách đều đặn mà không phải học theo kiểu ôn thi. Và nếu bạn nào hứng thú với việc nghe mình kể về chuyện tự học tiếng Hàn thì hãy xem vlog mà mình giới thiệu ở cuối video này nhé. 그 잔용에 제가 올린 Speaking for Languages라는 영상에서도 한국말로 말했었는데요. 제 이름은 나만입니다. 제 닉네임은 키라라고 합니다. 그러니 키라라고 불러주시면 감사하겠습니다. 그 당시에는 배우고 나서 얼마 안 된 시기여서 발음이 좀 이상했었죠. 지금도 완벽하게 말하는 건 어려운데요. 그래도 한국어를 완벽하게 읽을 수 있게 되었고 짧은 문장 정도는 쓸 수 있게 되었습니다. 가장 중요한 건 매일 조금씩 공부를 지속적으로 하고 있다는 점이에요. 그래서 이 영상에서는 제가 2년간 어떻게 한국어를 독학했는지 그리고 왜 한국어를 고르게 되었는가 여러분과 공유하려고 해서 영상 올리게 되었습니다.